Cập nhật giá sầu riêng hôm nay ngày 19 tháng 3 năm 2026, khu vực Tây Nam Bộ tại Vựa. Đối với loại cơm dễ mẫu dễ, về sầu riêng Ri6 mẫu A có giá từ 84k đến 86k 1 kg, mẫu B có giá từ 69k đến 71k 1 kg. Đối với sầu riêng Thái, mẫu A có giá từ 145k đến 165k 1 kg, mẫu B có giá từ 125k 1 kg, mẫu C có giá thương lượng theo mẫu trái. Đối với khu vực miền Đông Tây Nguyên vẫn chưa có cập nhật từ các thương lái. Tin tức Nông Thịnh cập nhật giá sầu riêng hàng ngày. Về dinh dưỡng phục hồi, Nông Thịnh xin giới thiệu kênh hữu cơ hỗn hợp 222 sẽ giúp giải độc các lo, hạ phèn, hạ mặn, bung rễ mạnh, bung đọt đồng lọt, bộ lá xanh dày, to bóng.